Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh nếp lá dứa nha, bánh ít nếp xào nhưng mà với cái nhân đậu xanh thịt heo, mặn mặn ngọt ngọt, thơm béo bùi, ngon hơn cả bánh ít bột nếp nữa. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh ngon cho cả nhà thưởng thức luôn nha. Đầu tiên là mình có 200g đậu xanh khô ngâm cho nở mềm và thêm 700ml nước nấu chín. Bên này là 300g thịt nạc mình xay sẵn ra trước á. 2 cái củ hành tím cũng băm sơ sơ vậy nè để xào cho nó thơm. Phần nếp thì mình dùng ở đây nửa ký ha, vo cho sạch. Nếp này là các bạn dùng nếp nào cũng được, ở đây là mình dùng cái loại nếp sáp á, vo sạch cũng phải ngâm ít nhất là nửa tiếng đồng hồ cho nó nở. Một chén bột năng 150g, 2 muỗng canh dung đường cát cùng với muối, 800ml nước lá dứa nha. Nước lá dứa này mình xay từ 50g lá dứa già để tủ lạnh cho nó thơm và nó lắng đẹp. Dừa thì có dừa nạo sợi, thì các bạn dùng cái loại dừa mà dừa ăn á, đừng có dùng dừa khô là không ngon. Rồi cho dầu vào chảo, mình phi thơm phần hành tím này trước một cái cho nó dậy mùi thơm lên. Khi mà hành dậy mùi thơm thì các bạn hãy cho thịt vô mình xào. Nhớ để lửa lớn cho phần thịt này nó săn và nó tơi rời ra, nó không có bị chảy nước. Thường xào nhân là các bạn nhớ cho thịt vô là để lửa lớn. Là cho tiếp phần đậu xanh đã nấu chín vô. Đậu xanh mà nấu chín cho nó hơi khô thì xào nhân nó nhanh. Còn các bạn lỡ mà nấu nó hơi còn ẩm ướt thì mình xào nó hơi lâu chút xíu để cho phần nhân nó khô. Nấu thì mình nấu vừa chín thôi, không có cần phải mình hông lửa nhiều quá đâu, tại vì xào nhân này nó còn chín thêm nữa nè. Phần thịt lúc này nó cũng săn và đậu xanh nó cũng quyện rồi thì mình cho tiếp gia vị, muối, đường, hạt nêm và tiêu xay. Các bạn điều chỉnh cái lượng gia vị lại cho phần nhân nó vừa ăn nha. Tùy theo khẩu vị của mỗi gia đình thích mặn mặn ngọt ngọt thì các bạn lúc này mình sẽ cứ nêm xong rồi cái mình nếm thử chút xíu, nhưng đừng có mặn quá là bánh nó ngon nè. Xào một chút vậy là được rồi. Bây giờ mình tắt bếp luôn, bánh còn hấp cho nên không cần phải xào chín kỹ. Cho 800ml nước lá dứa vào cái chảo, mình dùng cái chảo chống dính nha, xào nếp nó không có bị dính. Phần lắng ở dưới đáy này mình cũng cho hết vô luôn, lá dứa này nó thơm dữ lắm. Bắt đầu nó nóng cái chảo lên này nè. Rồi mình cho tiếp phần muối vô nha. 2 muỗng canh dầu ăn nữa để cho hạt nếp của mình nó bóng, nó không có bị dính. Đảo nhẹ một cái nữa là được rồi. Nước lá dứa nó nóng lên thì mình cho tiếp phần nếp đã rút ráo nước vô. Tỷ lệ mình dùng ở đây là cái nước lá dứa nó phải nhiều hơn cái nếp một chút thì nó mới ngon, chứ các bạn làm mình nước lá dứa nó hơi ít là có thể nó sẽ hơi bị khô Cơm dừa sợi mình cũng cho vô luôn. Dừa này mà các bạn lấy cái loại dừa cứng cại là nó ngon. Đảo nhẹ nhẹ vậy nè, để lửa nhỏ thôi. Mình đảo chút xíu bắt đầu nó sệt lại tại cái chảo lúc này đang nóng. Rồi nó dậy cái mùi lá dứa thơm bát ngát luôn. Cái bánh mặn cho nên là mình không có dùng nước cốt dừa. Còn các bạn thích béo thì cũng có thể cho thêm nước cốt dừa, giảm cái lượng nước cốt lá dứa lại cũng được luôn. Rồi bây giờ tắt bếp nha. Nó còn độ sệt và độ nóng thì mình cho tiếp phần bột năng vô. Đảo nhẹ nhẹ nè để cho bột năng nó hòa đều vào trong hạt nếp. Bột năng mình dùng 1 chén vậy là nó vừa. Các bạn đừng có làm nhiều quá, bột năng nó dai lắm. Tỷ lệ này là mình thấy cái bánh ngon dù là làm bánh mặn hay là bánh nhân ngọt gì cũng ngon hết Cứ cho tiếp tục vô rồi cái mình đảo thôi 2 muỗng canh đường cũng cho vô luôn. Mình thích cái bánh nó có cái vị hơi ngọt ngọt đó. Còn nếu mà các bạn không thích ngọt thì bỏ qua đường cũng không sao. Mình cho muối không cũng được luôn nha. Đảo cho nó quyện đều thì lúc này các bạn thấy hạt nếp bắt đầu nó sánh lại vậy nè. Và nó quyện thành khối không có bị chảy. Quay qua bên này thì mình đi vo viên nhân luôn rồi bắt đầu mình hãy gói bánh. Mỗi một viên là 1 muỗng canh, vo tròn lại. Làm lần lượt cho đến hết, mình để qua một bên. Làm nhanh lắm, mình vo viên nhân trước thì chút nữa cái bánh mình cắt ra cái nhân và phần nếp nó đều nhau, nhìn nó cũng bắt mắt. Thêm dầu vào trong phần bột nếp này, thấm vào trong tay cho nó đừng có dính nha. Bây giờ mình sẽ lấy cái lượng nếp này, nó sẽ gấp đôi lượng nhân.
Tùy theo các bạn dao phi nhân lớn hay nhỏ mà cứ gấp đôi là nó đẹp à. Cái bánh nó vừa ăn nó không ngán. Túm đều lại. Nhồi nếp xong á, mà các bạn thấy hạt nếp của mình nó bao phủ, nó dẻo, vậy là nó ngon nè. Rồi lót ở bên dưới cái miếng giấy chống dính, hoặc là có lá chuối các bạn lót lá chuối nha. Mình cũng làm lần lượt cho đến hết, vo sẵn hết một lần rồi cái đem đi hấp. Bánh mình làm xong hết rồi nè các bạn. Những cái bánh tròn tròn nhìn thấy cưng quá chừng luôn, màu xanh bắt mắt tự nhiên từ lá dứa nữa. Mình thấy làm bánh lá dứa là nó thơm mà, dù là bánh nào mà có lá dứa vô nó cũng hấp dẫn hết á. Nó vừa thơm mà nó vừa ngon nữa. Rồi bây giờ sẽ chất vào trong cái nồi hấp nha. Ở bên bếp ấy là mình bắt sẵn nồi nước sôi, để khi hấp mình dễ tính thời gian, chứ các bạn không bắt sẵn nước sôi là không có biết được cái bánh khi nào nó chín đâu. Bây giờ mình đậy nắp, mình để ở lửa trung bình thôi ha, đừng có để lửa cao quá. Các bạn hấp trong vòng nửa tiếng đồng hồ cho nó chín. Trong thời gian hấp thì các bạn cũng có thể xả hơi nước vài lần á, cho nếp nó đừng có bị nhão. Bánh chín xong á, là mình lấy nó ra, chờ cho nó nguội là mình ăn nó mới ngon. Những cái sợi dừa nè, nó hòa lẫn vào trong hạt nếp, kết hợp màu xanh tự nhiên từ lá dứa nữa. Phần nhân nó đậu xanh nó vàng vàng, nó ló ra bên ngoài, vàng óng ánh luôn, thơm phức từ mùi lá dứa, ngon quá chừng các bạn ha. Bánh này á, thường là sẽ làm bằng nhân ngọt, nhưng hôm nay mình biến tấu chút xíu để có cái nhân mặn ăn, thay đổi khẩu vị. Ai mà ngán ngọt á, thì làm mặn, ăn không vậy vẫn ngon luôn. Còn thích đặc biệt hơn á, thì các bạn cứ cho vào trong dĩa nha. Mình thêm á, một ít rau sống sắc nhỏ nhỏ, rau thơm á, rồi chan thêm nước mắm, nó ngon dữ lắm. Nó ngon hơn cả bánh ít trần mấy lần luôn á. Nó có thêm hạt nếp nữa, nó bùi bùi từ bên trong, dẻo dẻo từ bên ngoài, thơm phức bao phủ cái mùi lá dứa cùng với dừa sợi giòn giòn sực sực nữa. Ngon mà dễ dàng. Mình thấy bánh này á chưa ai làm, mình làm thử mà thấy ngon nên chia sẻ cho các bạn nè. Thường á là làm bằng nếp nhưng mà nhân ngọt, còn nhân mặn đậu xanh này á là chưa ai chia sẻ luôn. Ngon lắm, mình ăn rất là thích, ăn một hơi mấy cái được luôn mà không ngán. Thường là ăn bánh ngọt là thích, nhưng mà ăn chút xíu là dễ bị ngán. Còn bánh mặn mặn vậy nè, ăn hoài được hoài luôn á, no thôi à chứ không ngán. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nữa nha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.